gia đình lớn chỉ đơn giản là một điều chắc chắn là nó không phải gia đình nhỏ. Với tôi, một gia đình lớn nó sẽ gồm có hai định nghĩa. Định nghĩa thứ nhất á, gia đình lớn là gia đình gồm đông người với số lượng người đông, bao gồm các thế hệ ông bà cha mẹ, vợ chồng con cái và cháu chắc, thì đó là một gia đình lớn. Theo Vân thì một gia đình lớn là một gia đình mà tất cả các thành viên trong gia đình từ bé đến lớn đều thông hiểu lẫn nhau, chia sẻ với nhau trong những cái lúc buồn cũng như là lúc vui, và trong những cái lúc khó khăn cũng như là trong những lúc êm đẹp. Đùm bọc đoàn kết và gắn kết lại tất cả với nhau, biết giúp đỡ nhau khi khó khăn, biết chia sẻ nhau khi hoạn nạn và gánh vác chung cho một gia đình. Ngoài cái chuyện mà các thành viên gia đình của chúng ta yêu thương, gắn kết với nhau, chia sẻ với nhau, thì có thể chúng ta còn có chung một mục tiêu nào đó. Ví dụ như các thành viên trong công ty của chúng ta cũng là một gia đình lớn, thì chúng ta có chung một cái mục tiêu là làm cho công ty phát triển mạnh hơn, lớn hơn. Một giấc mơ lớn theo mình nghĩ thì nó được tổ thành từ nhiều giấc mơ nhỏ. Nó giống như là một cái kim chỉ nam để chúng ta hướng tới cái điều gì đó mà chúng ta đã từng mơ ước. Và cái tầm vóc nó lớn, nó ảnh hưởng tới số lượng người lớn. Theo mình nghĩ một giấc mơ lớn không phải điều gì đó lớn lao, mà là một cái điều mà mọi người cùng nhau đặt ra và cùng nhau hướng tới thực hiện một cái mục tiêu đó. Trong công việc ở TTB, tôi gia nhập vào TTB được gần khoảng 1 năm, trải qua gần khoảng 20 năm đi làm. Nhưng mà điều đáng trân trọng nhất và tôi nhớ nhất đó là đợt sinh nhật năm vừa rồi. Thực sự tính tôi thì khá nhút nhát, không có thể chung hòa đồng với tất cả mọi người. Và mỗi lần mà khi có những cái cảm giác như vậy thì người mình cảm thấy rất là khó chịu và rất là không thoải mái lắm. Tuy nhiên cái hình ảnh mà phòng nhân sự và người sếp cao nhất trong công ty tổ chức sinh nhật chung cho tất cả mọi người trong tháng đó, và đó là một cái hình ảnh mà từ trước đến giờ tôi chưa bao giờ có được. Và trong cái buổi ấy thì tôi cũng có những cảm giác cũng hơi khó chịu một tí, không thoải mái, nhưng đó là một cái niềm hạnh phúc và tôi thật sự là trân trọng nó. Nó đã cho tôi được một cái gì đó mới lạ trong một trong những cái buổi tiệc mới nhất dành cho ngày sinh nhật của mình, và tôi cảm thấy thích đó. Khi mà Tâm thôi việc ở công ty cũ thì Tâm nhận được cái thư mời nhận được offer của hai công ty, và khi mà hai công ty này lúc mà Tâm làm cái bản để Tâm quyết định là chọn cái nơi nào, thì cuối cùng Tâm không có chọn TTB mà Tâm chọn một nơi khác. Tâm đã đến đó và làm việc gần 4 tháng. Sau đó thì nhưng mà trong cái giai đoạn đó không hiểu sao mà Tâm vẫn luôn luôn nhớ về TTB, cho nên là Tâm có một lần Tâm gửi email cho sếp lại. Tâm nói là Tâm không biết, dù rằng công việc ở bên kia đang lôi cuốn Tâm, nhưng mà không hiểu sao Tâm vẫn có cái là nơi đây không có thuộc về mình, mà ở một nơi khác mới là thuộc về mình. Cho nên Tâm có chia sẻ cái cảm xúc đó với lại sếp, và Tâm có gặp lại sếp để nói chuyện. Thì chính cái ngày gặp đó thì Tâm mới cảm giác là từ việc có thể là do cuộc sống của Tâm là Tâm đang gặp những cái chuyện là không vui, và chính vì người sếp đã tạo cái ảnh hưởng đối với Tâm, và Tâm đã quyết định là chọn TTB để mà nơi Tâm có thể là cộng tác lâu dài để phát triển sự nghiệp của mình. Tôi nghĩ là đó là lần đầu tiên mà hai chị em mình làm seminar ở Hồ Chí Minh ngày 15 tháng 3 đó chị. Thì cái hôm đó là đấy là lần đầu tiên mà Vân đứng trước một cái lượng khán giả nhiều vậy, là trên 200 khách đại diện cho Adiva và nói về da. Thì đó cũng là hội thảo đầu tiên của mình, cho nên không có nhiều kinh nghiệm, cho nên cũng rất là hồi hộp, không biết là mình phải làm như thế nào mới là đúng theo cái yêu cầu của công ty. Thì lúc đó chị Thanh nó rất là giúp đỡ Vân rất là nhiều, là nói với Vân là lúc này là em phải thoải mái nè, em phải nói chuyện với khách như thế này nè, rồi em phải chuẩn bị cái này nè. Thì chị Thanh chỉ bảo từng tiếng luôn, cho nên Vân rất là cảm động. Tại vì không những là trong cái seminar đó mà trước đó thì chị Thanh cũng là cái người chị lúc nào cũng dẫn dắt Vân, giúp đỡ Vân trên cái con đường cuộc sống cũng như là sự nghiệp của Vân.
Và ước mơ của tôi lớn nhất bây giờ hiện tại, tôi muốn sự nghiệp của mình sẽ dừng ở đây, cho công ty này, công ty TTB, cho sản phẩm Adiva, và sẽ phấn đấu để được một cái kết quả cao hơn, một vị trí cao hơn, và đây là nơi dừng chân cuối cùng. Và đó là một cái quyết định mà tôi nghĩ có thể nó sẽ đúng đắn cho cuộc đời sự nghiệp của tôi. Mình mơ ước mình sẽ trở thành một người giám đốc nhân sự chuyên nghiệp trong cái lĩnh vực cái ngành hàng này của mình là ngành hàng Collagen. Ước mơ của chúng ta sẽ là một trong những công ty số 1 của Việt Nam về thị trường FMCG.